Sau khi đã đọc các sách như là Juditha, sách Esther, thì hôm nay chúng ta đến sách Ma-ca-bê. Và có 2 quyển cơ. Theo lịch mà phân đọc sách thánh đó, thì hôm nay ta chỉ đọc có Ma-ca-bê quyển thứ nhất thôi. Nhưng mà trong bản văn tôi gửi đến cho các anh chị, cái phần đầu tiên nói về bối cảnh đó, thì nó bao hàm cả 2 sách Ma-ca-bê. Rồi sau khi chúng ta hiểu cái bối cảnh lịch sử như vậy, thì mình có thể chắt lọc ra một số đoạn thánh kinh, đặc biệt là những đoạn sách Ma-ca-bê mà ta có được nghe trong cử hành phụng vụ, thì ta sẽ có dịp để tập trung vào, cùng nhau phân tích một chút. Bao giờ cũng thế, để hiểu một tác phẩm thì ta phải đặt tác phẩm đó vào trong bối cảnh lịch sử, mà từ đó nó được biên soạn và nó phản ánh đời sống của người ta. Ở đây cũng vậy, và càng cần hơn nữa, bởi vì mình không đọc một tác phẩm của thời hiện tại, mà mình đọc sách thánh là những cuốn sách đã được viết ra cách đây hơn 20 thế kỷ. Và vì thế mình dù không phải là chuyên viên học thánh kinh đi nữa, cũng cần phải hiểu một chút cái bối cảnh lịch sử mà từ đó cuốn sách hay là tác phẩm được biên soạn. Thế thì ở đây nó có một vấn đề mà có lẽ các anh chị ít nghe lắm, ít quan tâm. Nhưng mà khi nhắc đến bối cảnh lịch sử sách Ma-ca-bê thì người ta nói tới đó là tiến trình Hy Lạp hóa. Nghĩa là làm sao? Ta đọc sách thánh, đặc biệt là thời của các tiên tri đó, là mình thấy lịch sử của dân tộc Israel chịu sự đô hộ của nhiều đế quốc. Kể thử ra thì đã thấy đế quốc nào mà Ai Cập, gì nữa, Assur, Ba Tư, bây giờ đến ông Hy Lạp, sau này thì là La Mã, Roma. Bị rất nhiều đế quốc nó đô hộ. Thế ở đây khi nói đến Hy Lạp hóa đó, tức là ta nói đến thời đại mà đế quốc Hy Lạp thắng thế. Và nói đến Hy Lạp thì người ta thường nhắc đến ông vua rất là nổi tiếng, đó là Alexander Đại Đế. Đại Đế, chứ không phải là Alexander thường. Thế bây giờ khi mà người Hy Lạp người ta chiến thắng, thì văn hóa của người ta xâm nhập vào các dân tộc bị thống trị. Mà văn hóa đó lại có nhiều nét đối kháng với truyền thống tôn giáo Do Thái. Do đó nó dẫn đến sự xung đột. Sự xung đột này giữa một bên đó là văn hóa Hy Lạp, và một bên là truyền thống Do Thái giáo. Nó tạo nên một sự xung đột rất lớn. Và đối diện với cuộc xung đột này thì người ta cũng có thể có những thái độ khác nhau. Có thể có thái độ đón nhận, chấp nhận để cho mình chịu ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp một cách thoải mái, và coi như đó là một nền văn minh rất cao quý, mình cứ việc đi theo. Nhưng mà một đằng khác thì lại có thái độ là chống cự kịch liệt, bởi vì thấy rằng nền văn hóa này nó có thể hủy diệt đi truyền thống tôn giáo của cha ông để lại. Nó hủy diệt đi những tập quán tốt đẹp mà tổ tiên truyền lại cho con cháu. Cho nên chống cự, và chống cự kịch liệt. Thế thì khi mà ta đọc sách Ma-ca-bê đó, mình phải đặt mình ở trong bối cảnh như thế này này, để mình thấy chống cự đây này, anh em nhà Ma-ca-bê chống cự lại
cái ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp kịch liệt. Và cuộc chống cự này đạt đến đỉnh cao vào thời của ông vua Antioco. Tôi xin lỗi cứ viết theo thói quen như thế này. Thứ tư, để khỏi trừu tượng và để thấy rõ hơn, các anh chị cứ mở thử ngay ở chương 1 đó. Ngay ở chương 1 mà sang câu 41, chúng ta cùng nhau xem thử, đọc thử một đoạn để thấy được là họ áp đặt cái văn hóa Hy Lạp lên người Do Thái như thế nào. Thiết lập nền phụng tự ngoại giáo. Rồi vua Antioco ra chiếu chỉ trong toàn vương quốc, truyền cho mọi người phải nhập thành một dân duy nhất, và ai nấy phải bỏ tục lệ của mình. Mọi dân tộc đều chấp hành lệnh vua. Trong dân Israel có nhiều người hưởng ứng việc thờ phượng vua đã truyền. Họ dâng lễ tế cho các ngẫu tượng, vi phạm luật sa-bát. Các anh chị thấy không? Tôi vừa mới nói là có những người đón nhận văn hóa Hy Lạp. Nhà vua Hy Lạp ra chiếu chỉ như thế nào cứ làm theo, kể cả việc dâng lễ tế cho các thần ngoại giáo, kể cả việc luật sa-bát đối với người Do Thái là luật rất quan trọng cho đến thời Chúa Giêsu đó, và cho đến cả ngày hôm nay nữa. Người ta cũng sẵn sàng vi phạm luật sa-bát. Họ chấp nhận văn hóa Hy Lạp một cách dễ dàng. Ta đọc tiếp thì thấy này, vua cũng sai sứ giả đem sắc chỉ đến Jerusalem và các thành miền Juda, truyền phải theo tục lệ xa lạ đối với dân miền này, cấm không được dâng lễ toàn thiêu, lễ hy tế và lễ rưới trong thánh điện, phải vi phạm luật sa-bát và các ngày lễ, phải làm cho thánh điện và dân thánh ra ô uế. Vua còn truyền phải lập các bàn thờ, các nơi tế tự, các đền miếu, phải sát tế heo và những loài vật ô uế, không được cắt bì cho con trai nữa, phải làm cho chính mình ra kinh tởm vì mọi thứ ô uế và vi phạm, đến nỗi quên cả lề luật và thay đổi mọi tập tục. Ai không tuân lệnh vua thì phải chết. Trên đây là nội dung chiếu chỉ vua đã ra cho toàn vương quốc. Vua còn đặt những người có nhiệm vụ giám sát toàn dân và truyền cho tất cả các thành ở Juda, không trừ thành nào, phải dâng lễ tế. Nhiều người trong dân đã bỏ lề luật mà hùa theo chúng. Những người ấy đã làm bao điều xấu xa trong xứ, khiến dân Israel phải tìm nơi ẩn khuất mà nương náu. Ta thấy rất rõ một nền văn hóa và một nền phụng tự ngoại giáo được áp đặt lên dân Do Thái. Và có nhiều người Do Thái đã chấp nhận. Nhưng mà nếu các anh chị đọc tiếp á, và đã đọc rồi, tôi chỉ nhắc lại thôi. Khi đọc tiếp thì ta sẽ thấy là đỉnh cao của sự áp đặt này là lúc mà ông vua Antioco này, ông ấy xúc phạm đến chính gì? Đền thờ, đến chính đền thờ. Và ông ấy đem thần Zeus. Có biết Zeus là ai không? Đấy, chúng ta quen đọc là thần rớt à? Dân Hy Lạp là một dân tộc theo độc thần giáo hay là đa thần giáo? Đa thần. Và ông thần Zeus này được coi là ông thần cao nhất trong các thần. Ông ta coi sóc bầu trời. Ông ta điều khiển các thần.
cũng như là những vị anh hùng trên trái đất. Ta có dịp mà đọc thần thoại Hy Lạp đó là thấy hay lắm. Nó còn hay ở chỗ là người ta đưa vào trong những câu chuyện thần thoại đó những suy tư đầy tính triết học về con người, chứ không phải nó chỉ là những câu chuyện thần thoại theo cái nghĩa là tưởng tượng đâu. Ví dụ một trong những câu chuyện mà không biết các anh chị có ai ở trong lớp mình có dịp đọc thần thoại Hy Lạp và có quan tâm đến hay không? Nhưng mà tôi nhắc đến cái tên này là bởi vì tên này nó đã đi vào trong văn học của thế giới, và nó trở thành tên để chỉ một thái độ tâm lý, một thái độ sống. Đó là tên của Narcissus, cũng ở trong thần thoại Hy Lạp. Anh chàng này anh có cái tội to lắm, đó là anh rất là đẹp trai. Anh ấy đẹp đến nỗi mà ai nhìn anh cũng mê hết. Nhưng mà anh kiêu vô cùng, anh không mê ai cả. Các cô theo anh gần chết mà anh không có mê ai cả. Trong đó có một cái cô, tên cô ấy hay lắm, là Eco. Eco chúng ta dịch ra tiếng Việt Nam là tiếng vang đấy này. Mình nói là có Eco này. Thế thì cô ấy mê anh này lắm, cho nên có một lần anh ấy đi săn ở trong rừng sâu mà cô ấy vẫn đi theo. Anh ấy đi săn suốt ngày, rồi lúc mà anh mệt quá thì trời mới sập tối. Anh nhìn ra thì không thấy ai cả, cho nên anh ấy mới kêu lên là có ai ở đây không? Thì nghe cái tiếng vọng là ai ở đây không? Đó là Eco đấy. Anh ta nghe như vậy, anh ta vội vàng bảo mau ra đây. Thì lại đáp lại là mau ra đây. Cái cô này lại cứ tưởng anh ấy gọi mình, vội vàng chạy ra. Nó thấy mặt cô ấy nó ngoảnh 180 độ, nó không thèm nhìn. Cô ấy tức quá về, cô ấy gần chết. Chết luôn chứ chả phải gần chết. Thế thì lúc đấy các bạn bè của cô ấy mới biết cái chuyện đó, mới tức quá sức là tức. Thế cho nên mới đi lên gặp thần Aphrodite, là nữ thần của sắc đẹp và tình yêu. Này xin thần Aphrodite là dạy cho cái thằng này nó một bài học để nó biết thế nào là lễ độ. Thế thì thần Aphrodite mới dạy cho hắn một bài học. Bằng cách nào? Bằng cách là một lần kia hắn ấy cũng đi săn, mệt quá sức. Hắn ấy bỗng thấy một dòng suối rất đẹp, vội vàng nhảy xuống ngựa, chạy đến dòng suối, úp mặt xuống để rửa mặt. Và khi hắn úp mặt xuống thì hắn bỗng khám phá ra ở trong dòng suối một khuôn mặt đẹp quá sức là đẹp. Và ngay lập tức là hắn ấy mê cái khuôn mặt đó, mê cái con người đấy. Và khi người ta yêu ai thì bao giờ người ta cũng muốn ôm đấy. Cho nên hắn ta vội vàng giang hai tay để ôm người đẹp ở trong dòng suối. Nhưng mà tay hắn ấy chạm đến dòng nước đó, thì người đẹp biến mất. Chờ một lúc thì người đẹp lại hiện ra, hắn lại ôm tiếp, người đẹp lại chạy mất. Và cứ như thế hắn gục chết ở bên dòng suối. Và từ cái nấm mồ của hắn nó mọc lên một loài hoa mà chúng ta gọi là hoa thạch thảo. Ta ngắt đi một cành hoa thạch thảo, em nhớ cho mùa thu đã chết rồi. Có một bài hát viết như vậy. Tôi kể cái chuyện Narcissus đó là vì này này, nó nằm ở trong thần thoại Hy Lạp. Và nó không chỉ là một câu chuyện huyền thoại, mà nó gói ghém trong đó một suy tư triết học về con người. Đấy là qua nhân vật này, người ta muốn nói đến những con người hết sức là ích kỷ, không biết yêu ai, mà chỉ yêu chính mình thôi. Chỉ yêu có chính mình thôi. Cho nên những con người đó khi họ nói thì họ chỉ nghe vọng lại tiếng nói của chính mình,
họ không biết đối thoại. Và họ không yêu một ai ngoài đời, ngoài yêu cái bóng của chính mình trong dòng suối. Những con người đó đang sống mà kể như đã chết. Hay lắm. Tôi rất thích cái suy tư triết học nó hàm ẩn ở trong câu chuyện. Và Narcissus này đã đi vào trong văn học của nhân loại. Chẳng hạn như nếu mà các anh chị mà đọc tiếng nước ngoài chẳng hạn, Narcissism chẳng hạn, đó là một cái thứ chủ nghĩa rất là ích kỷ, chỉ biết có mình. Nói như vậy để thấy văn hóa Hy Lạp hấp dẫn lắm ấy chứ, phải không? Hấp dẫn lắm. Và ai trong chúng ta mà biết về triết học một chút đó, thì sẽ thấy là dân Hy Lạp là dân rất là giỏi triết học. Những khuôn mặt lớn ở trong lịch sử triết học thế giới từ đầu đó, như là Plato, Aristotle, Socrates, toàn là Hy Lạp cả. Tôi chưa biết đến bao giờ là tôi mở được những cái khóa về triết học ở đây, mà cũng không biết là có ai mà mê triết học mà đi học không. Tại nó khô khan lắm. Nó khô khan lắm. Nghe đến triết là thấy nó nhức đầu rồi. Thế thì dân Hy Lạp xét về mặt tôn giáo á, đấy, họ coi ông thần Zeus là trên hết. Thế thì ông vua Hy Lạp cũng mới đem cái ông thần này vào trong đền thánh Jerusalem. Đó là một sự xúc phạm rất lớn đối với người Do Thái. Bởi vì đền thờ là nhà của Đức Chúa mà. Bây giờ lại đem thần ngoại giáo mà đặt vào trong nhà của Đức Chúa, sao mà chịu được. Ta đặt mình vào trong bối cảnh như thế đó thì mới thấy được sự chống đối của nhà Maccabe. Gọi là nhà Maccabe bởi vì sự chống đối này bắt nguồn từ một gia đình mà nhân vật trước hết là một người cha có tên là Mattathias. Các anh chị thông cảm nếu mà sách tiếng Việt của các anh chị mà họ phiên âm ra nó hơi khác chút đó, thì thông cảm, tại tôi bao nhiêu năm tôi quen rồi cho nên tôi cứ viết như thế. Mattathias. Để thấy một cách cụ thể này, các anh chị có thể lấy ở chương 2 ấy. Chương 2 câu 15 cho đến câu 28 nói đến một thử thách cho gia đình Maccabe trong dịp tế thần ở Mozin. Chúng ta cùng nhau xem thử đoạn này nha. Các viên chức của vua Antiocho, những người có nhiệm vụ cưỡng bức người Do Thái chối đạo, đã tới thành Mô-đin để tế thần. Nhiều người Israel đã đến theo chúng, nhưng ông Mattitza và các con thì họp lại thành nhóm riêng. Các viên chức của vua lên tiếng nói với ông Mattitza rằng ông là thủ lãnh và người có danh giá, là bậc vị vọng trong thành này, lại được con cái và anh em ủng hộ. Vậy xin mời ông tiến lên làm người đầu tiên thi hành chỉ dụ của đức vua, giống như tất cả các dân tộc, các người Juda và những người còn lại ở Jerusalem đã làm. Rồi ông và các con sẽ được kể vào số bạn hữu đức vua, sẽ được danh giá, được nhiều vàng bạc và bổng lộc. Ông Mattitza lớn tiếng đáp lại: cho dù tất cả các dân tộc trong vương quốc của vua có nghe lời vua, và ai cũng chối bỏ việc thờ phượng của cha ông mình mà tuân theo lệnh vua, thì tôi, các con tôi và anh em tôi, chúng tôi vẫn trung thành với giao ước của cha ông chúng tôi. Không đời nào chúng tôi bỏ lề luật và các tập tục. Chúng tôi sẽ không tuân theo lệnh vua mà bỏ việc thờ phượng của chúng tôi để siêu bên phải vẹo bên trái. Cảm ơn các anh chị. Lập trường rất rõ ràng.
Và đừng quên rằng lúc đó là ông ta đối diện với áp lực lớn lắm của chính nhà vua. Nhưng ông có một lập trường rất là rõ ràng. Và nếu ta đọc tiếp á, thì sẽ thấy ông ấy quyết liệt đến độ là khi có một người làm theo chiếu chỉ của nhà vua thì ông ấy xông lên và giết luôn. Và ở đây tác giả sách Ma-ca-bê nhắc tới một nhân vật mà khi ta học sách Xuất Hành ta đã gặp rồi. Đó là ông Pin-khát, nhiệt thành đối với công việc nhà Chúa. Rồi từ đó Mattathias bắt đầu lãnh đạo cuộc nổi dậy để chống văn hóa Hy Lạp, chống đế quốc Hy Lạp. Đến khi ông ấy qua đời thì ai tiếp tục vậy? Người con bắt đầu là các anh em. Người con trước hết là Juda, cho nên ta gọi là Juda Ma-ca-bê. Điều này ta thấy khá rõ ở trong di chúc của ông ấy. Cũng chương 2 thôi mà câu 65. Trước khi ông Mattathias qua đời, ông ấy để lại di chúc cho con cái. Và trong đó ông nói rất rõ ở câu 65-66 thế này này: đây Simeon, người anh em của các con, cha biết nó là người mưu lược, các con hãy luôn nghe lời nó, chính nó sẽ là cha của các con. Còn Juda Ma-ca-bê mạnh mẽ can trường từ thuở bé, chính nó sẽ là thủ lĩnh các toán quân của các con, và nó sẽ cầm quân giao chiến với dân ngoại. Đấy, trước khi chết ông ấy giao trách nhiệm lại cho Juda để tiếp tục cuộc chiến đấu chống lại văn hóa Hy Lạp, chống lại đế quốc Hy Lạp. Và trong thực tế là Juda đã thành công ở một biến cố lớn, nó liên quan đến một ngày lễ mà đến ngày hôm nay người Do Thái người ta vẫn tiếp tục giữ và cử hành, đó là lễ Hanukkah. Nó liên quan đến biến cố này, các anh chị lấy ở chương 4. Chương 4 mà câu 36. Câu 36 nói đến lễ thanh tẩy và cung hiến đền thờ, thấy không? Tức là lúc trước á là đền thánh Jerusalem là bị Hy Lạp nó xúc phạm, phải không? Đến độ mà nó đem thần Zeus vào trong đó cơ mà, rồi nó lấy những đồ quý giá của đền thờ mà. Bây giờ là người ta phải làm nghi lễ thanh tẩy và người ta cung hiến lại. Chi tiết thì chúng ta thấy thế này: bấy giờ ông Juda và các anh em nói: này kẻ thù của chúng ta đã bị đập tan, chúng ta hãy lên thanh tẩy và cung hiến nơi thánh. Tất cả đoàn quân tập hợp lại và lên núi Sion. Họ thấy thánh điện tan hoang, bàn thờ dâng lễ toàn thiêu ra ô uế, cửa ngõ bị thiêu rụi, tiền đường cây cỏ mọc tùm như trên rừng trên núi, phòng ốc bị phá hủy. Họ xé áo mình ra, kêu la thảm thiết và rắc tro lên đầu, rồi họ xấp mặt xuống đất. Họ hò la theo tiếng kèn hiệu và kêu lên trời. Tôi nhắc lại biến cố này để nếu mà đọc sách á, có nghe người ta nhắc đến ngày lễ Hanukkah thì mình hiểu ngày lễ này là kỷ niệm cái việc này đây này, kỷ niệm cái việc thanh tẩy và cung hiến đền thờ. Ở Việt Nam mình thì không có một chút bóng dáng nào của anh em Do Thái nhỉ? Không có. Nếu các anh chị có dịp mà sang bên Mỹ là sẽ thấy nhiều lắm. Gần đây có một vài tác phẩm được dịch ra tiếng Việt mà bán chạy lắm đó, trong thời toàn cầu hóa. Chẳng hạn như là cuốn sách có tựa đề là Thế giới phẳng, hoặc là một cuốn nữa là Chiếc Lexus và cây ô liu,
thì tác giả đó là một người Mỹ gốc Do Thái, sống ở Maryland, tức là cũng gần cái khu vực mà tôi ở ngày xưa bên đó. Họ nhiều khi họ sống chung với nhau trong một khu vực thế này, và rất là chịu khó giữ ngày Sa-bát. Rồi ở trên đầu thì có cái chỏm giống như là các đức giám mục của mình ấy. Nhưng mà có điều nó không có màu đỏ mà nó màu đen. Rồi có các vị thì đội cái mũ mà có vành to lắm. Thế đến ngày lễ Hanukkah này, bởi vì họ ở bên phía đông, và có lẽ là họ cũng là những người có thế lực chứ không phải không, bao giờ họ cũng tổ chức lớn lắm ngay ở cái sân rộng trước dinh tổng thống ở bên đây, trước dinh Nhà Trắng đó. Cho nên nếu mà đọc sách mà nghe nói đến ngày lễ này thì mình biết lý do làm sao, ý nghĩa là cái gì. Ông Juda nối nghiệp cha đã giành được một số chiến thắng, nhưng mà rồi cuối cùng qua đời trong một trận chiến, và người lên kế vị ông là Jonathan. Jonathan này thì xem ra lại mưu lược hơn, cho nên không chủ trương là lấy bạo lực để mà chống lại, nhưng mà ông ấy có những cái tính toán chính trị. Đại khái là trong đế quốc Hy Lạp đó là cũng có hai nhánh. Bây giờ ông liên kết với cả hai bên, ông tạo một cái thế quân bình. Nhờ đó ông ấy cũng được hưởng điều này điều kia. Rồi ông ấy lấy lại một phần đất đai mà trong lịch sử từ thời vua David, vua Salomon đã bị dần dần mất đi. Thế nhưng mà cuối cùng thì ông ấy cũng chết một cách thảm khốc, phải không? Bị ông tướng Trypho ông ấy giết chết. Và khi Jonathan qua đời thì đến một người em nữa trong gia đình Maccabe tiếp tục sự nghiệp, đó là Simon. Chúng ta hiểu tại sao người ta gọi là anh em Maccabe. Đây là cả một gia đình còn gì nữa, từ cha cho đến là các con anh em Maccabe. Simon này thì cũng tiếp tục cái đường lối của Jonathan, rồi dần dần mở rộng bờ cõi, nhưng mà cuối cùng cũng chết một cách bi đát. Đó là ai ám sát? Chính con rể ám sát. Nhưng mà cái anh con rể mà ám sát ông ấy thì sau đó cũng bị giết chết. Khi các anh chị đọc sách Maccabe quyển thứ nhất đó, là ta thấy nhắc đến những nhân vật chính là những nhân vật đây này. Tôi viết ở trên bảng, từ Mattathias cho đến Judah, cho đến Jonathan, cho đến Simon. Tôi sợ là các anh chị đọc một lúc cả 7-8 chương sách là nhắc đến đủ thứ tên, rồi mình không còn biết đầu đuôi làm sao nữa. Họ cũng không biết là có liên hệ như thế nào nữa. Anh thử ra là trước hết phải nhìn lại cái bối cảnh lịch sử một chút, nắm vấn đề một chút. Nếu ta chỉ ngưng ở đây thôi á, thì hóa ra là ta chỉ có đi học lịch sử của Do Thái. Nhưng mục đích của chúng ta đâu phải vậy. Sách Maccabe nằm trong bộ Thánh Kinh Kitô giáo là bởi vì cuốn sách đó không chỉ kể lại cuộc đấu tranh của anh em nhà Maccabe chống lại văn hóa Hy Lạp, nhưng mà sách đó còn chất chứa những tư tưởng tôn giáo. Chính vì thế cái phần kế tiếp mà tôi viết cho các anh chị nghe có vẻ nó long trọng khi mà dùng cái từ thần học, nhưng mà thôi mình cũng tạm gọi là tư tưởng tôn giáo cũng được. Cái điểm đầu tiên mà người ta muốn nhấn mạnh đó là giao ước. Đã học hết rồi nhưng mà thỉnh thoảng cứ phải nhắc lại, nếu không thì sợ lại quên mất. Ta biết rằng là trong lịch sử của dân Israel, cái giao ước là quan trọng. Giao ước được thiết lập ở đâu? Núi Sinai. Giao ước Sinai. Và khi ký kết giao ước này thì là giữa ai với ai?
Một bên là Thiên Chúa, phải không? Một bên là dân Israel. Khi ký kết giao ước thì phải có những điều khoản chứ. Hả? Thế điều khoản của giao ước là gì? Đấy, có người nhắc đến 10 điều răn, thập điều. Đó chính là những điều khoản của giao ước mà cho đến ngày hôm nay mình là người Công giáo vẫn thuộc lòng. Chúa Giêsu đi giảng đạo, có một anh thanh niên đến hỏi người rằng: thưa thầy, tôi phải làm gì để được sống đời đời? Chúa đọc ngay 10 điều răn cho mà nghe. Như vậy là Chúa không có bỏ. Và đến ngày hôm nay chúng ta vẫn giữ 10 điều răn. Trong lá thư này, Đức Giáo Hoàng nhắc nhớ anh chị em Công giáo ở Trung Quốc, đời sống Công giáo dựa vào đâu? Thưa là 10 điều răn và 8 mối phúc. Đấy, nói đến giao ước là mình nhớ như vậy. Một bên đó, cái điều khoản của giao ước là thập điều, 10 điều răn. Và một bên đó là Chúa nhận dân Israel làm dân của Người, và Người là Chúa của dân đó, Người bảo vệ dân đó. Thế bây giờ đã ký kết giao ước với Chúa như vậy mà ông ấy chẳng có giữ những cái điều khoản này thì làm sao? Thì làm sao mà bắt Chúa trung thành được, phải không? Đấy, cho nên cái nhìn về mặt tôn giáo ở trong sách Ma-ca-bê nhấn mạnh đến giao ước. Nghĩa là khi dân không tuân giữ những điều khoản của giao ước thì hình phạt đổ xuống. Hình phạt đổ xuống. Hình phạt đó chính là sự xúc phạm của đế quốc Hy Lạp, không những đối với người dân mà đối với chính đền Thánh Chúa. Đấy là điều mà người ta nhấn mạnh. Cho nên những người không tuân giữ lề luật sẽ bị coi như là thủ phạm để dẫn đến những đau khổ và bất hạnh cho dân tộc. Còn ngược lại, khi mà người ta quay trở lại với giao ước thì người ta sẽ được ơn cứu độ. Một điểm thứ hai mà về mặt tôn giáo người ta nhấn mạnh đến ở trong sách Ma-ca-bê thứ nhất này, sách Ma-ca-bê thứ hai thì sẽ có thể có những cái điểm nhấn khác. Đó là một tư tưởng mà chúng ta gặp rất nhiều ở trong Thánh Kinh. Thiên Chúa là chủ của lịch sử, chủ mọi biến cố. Và bằng cái nhìn đức tin này đó thì người ta khám phá ra ngay cả những người Hy Lạp mà nó tấn công, nó cũng chỉ là khí cụ của Chúa. Và ngược lại, khi mà anh em nhà Ma-ca-bê chiến thắng thì cái chiến thắng đó đến không phải là do sức mạnh của chính mình mà là do sức mạnh của Chúa. Tôi đã nhiều lần nói với các anh chị là mình là người Kitô hữu thì mình cũng sống một cuộc sống như mọi người vậy. Sống trong cùng một môi trường xã hội, đối diện với cũng những vấn đề đó, những khó khăn đó. Nhưng mà nếu có cái khác biệt á, thì nó nằm ở chỗ này này, là do mình có đức tin vào Chúa, cho nên mình nhìn những biến cố đó bằng một cặp mắt mới. Có thế thôi. Và khi nhìn biến cố bằng một cặp mắt mới thì nó sẽ dẫn đến những suy nghĩ khác và dẫn đến những phản ứng khác. Có thể người ta ở ngoài đời người ta sẽ phản ứng bằng cách là ăn miếng trả miếng chẳng hạn. Mắt đền mắt, răng đền răng. Mày chơi tao một cái răng là tao chơi lại một cái. Có người nó còn chơi cả hàm. Nhưng Chúa Giêsu thì lại không dạy mình làm như vậy. Đấy, cái khác nhau là cái chỗ đó. Đối diện cùng những biến cố, cùng những khó khăn và thử thách, nhưng mà thái độ phản ứng
cái cách ứng xử của mình thì nó khác. Ở đây cũng vậy, người ta muốn làm nổi bật cái tư tưởng chính Thiên Chúa mới là chủ của lịch sử. Và điểm thứ ba người ta muốn làm nổi bật cũng là một tư tưởng mà khi ta học Thánh Kinh, đặc biệt sách các tiên tri, ta đã nghe nói rất nhiều. Số sót. Số sót tức là khi mà cả dân chạy theo các thần tượng ngoại giáo hết thì vẫn còn lại một số sót, tới số nhỏ thôi, nhưng mà họ thực sự trung thành với Chúa, họ thực sự gắn bó với Chúa trong mọi hoàn cảnh. Số sót. Anh em nhà Maccabe được coi như là những người lãnh đạo cái số sót đấy. Và chính cái số sót đó, ở trong Thánh Kinh còn có chỗ gọi là người nghèo của Gia-vê. Đức Mẹ ở trong kinh ngợi khen, kinh Magnificat ấy, Đức Mẹ cũng thể hiện cái tinh thần đấy. Linh hồn tôi ngợi khen Chúa, và thần trí tôi hoan hỉ trong Thiên Chúa đấng cứu độ tôi. Vì người đã đoái thương phận hèn tôi tớ người. Đức Mẹ xưng mình là phận hèn tôi tớ, người nghèo của Gia-vê. Và khi mà Đức Mẹ hát lên rằng là Chúa lật đổ người quyền thế khỏi vị cao và nâng người hèn mọn lên, thì rõ ràng là Đức Mẹ tự đặt mình vào những người hèn mọn rồi, phải không? Đấy, số sót đấy. Thế trong sách Maccabe này, người ta cũng muốn nhấn mạnh đến cái ý tưởng đó. Số sót. Đó là một vài điểm mà về mặt giáo lý, về mặt tư tưởng tôn giáo, chúng ta nên quan tâm khi đọc sách Maccabe. Thế bây giờ tôi xin các anh chị cùng suy nghĩ về vấn đề này. Khi ta tìm hiểu về bối cảnh lịch sử của sách Maccabe, tôi nói với các anh chị về cuộc xung đột giữa một bên là văn hóa Hy Lạp và một bên là truyền thống do Thái giáo. Đây là điều ta đã nói rồi. Bây giờ từ sự kiện này, các anh chị nghĩ sao? Ngày hôm nay ta sống trong thời được gọi là hiện đại, lúc nào cũng nghe hiện đại hóa. Thế thì giữa nền văn hóa hiện đại và Kitô giáo có xung đột không? Đấy là câu hỏi tôi muốn đặt ra. Hỏi là có xung đột không? Và nó xung đột ở chỗ nào? Nó xung đột ở chỗ nào? Các anh chị có ai có ý kiến gì chia sẻ? Thưa cha và quý vị, các anh chị em, thì nói đến cái văn hóa ngày nay mà tự chung Đức Giáo hoàng Gioan Phaolô đệ nhị nói rằng đó là nền văn minh sự chết. Đó thì trước cái bối cảnh hiện tại thì chúng ta thấy cái nền văn hóa đó nó như thế nào về mặt xã hội, về mặt văn hóa, về mặt tôn giáo. Chúng ta có những cái bị những cái áp lực nào khi mà chúng ta sống trong cái xã hội ngày hôm nay, nhất là những cái đòi hỏi về cái đời sống ngày nay. Và nhìn lại thì thấy rằng cái bộ mặt của xã hội á, có nhiều cái điều đáng lo ngại. Ví dụ như những tệ nạn, tất cả những cái đó nó đang đè nặng trên cái gia đình của mỗi một người chúng ta. Trước những cái đòi hỏi về công ăn việc làm, sự sống, con em chúng ta cũng phải chọn lựa thế nào để giữ vững được đức tin. Đó, tất cả những cái đòi hỏi đó thì chúng ta cũng đã có những trải nghiệm, và Đức Giáo Hoàng đã nhắc nhở cho chúng ta trước những cái
đòi hỏi đó thì chúng ta phải làm chứng cho cái văn minh sự sáng, đó là cái nền đạo đức truyền thống của cha ông chúng ta về việc giữ đạo. Chúng ta giữ đạo không phải chỉ có nhà thờ, không có phải là chỉ trong gia đình, mà còn phải giữ đạo ra ngoài xã hội, là để giúp cho con em chúng ta làm sao nó có được một cái chuẩn mực về đạo đức trước những cái cám dỗ, cũng như là có một cái bản lĩnh trước những cái công việc mà nó đang thực hiện. Đó là những vấn đề mà chúng ta thấy cần phải là trải nghiệm để mà chia sẻ qua cái bài học ngày hôm nay chúng ta. Ngày xưa thì như thế đó, nhưng mà ngày nay cũng có những vấn đề cũng như thế đó, và chúng ta phải làm như thế đó. Em xin hết. Cảm ơn anh rất nhiều. Còn anh chị nào chia sẻ nữa? Thưa cha, theo con thì văn hóa hiện đại chúng ta hiện nay là chúng ta đề cao chủ nghĩa cá nhân của chúng ta nhiều hơn. Còn Kitô giáo thì mọi sự đều quy về Chúa. Và từ cái sự mà cá nhân chủ nghĩa đó, chúng ta không có hài hòa giữa chúng ta, giữa Thiên Chúa, bản thân chúng ta và tha nhân. Là chúng ta không có sống cái linh đạo của con Kitô giáo. Chủ nghĩa cá nhân. Cái suy nghĩ của con trước cái câu hỏi của cha là văn hóa hiện đại và Kitô giáo. Con thấy cái thực tế bây giờ, trước tiên thì con nói về Kitô giáo, là Chúa Giêsu là Chúa thường nói cái lý tưởng hay là cái tin mừng của Chúa là nói về sự thật. Sự thật thì giải thoát con người. Nhưng mà ngày hôm nay cái nền văn hóa hiện đại của chúng ta thì con thấy rằng là ngay từ đứa bé nó học cấp 1 thì nó cũng đã biết nói dối. Cái điều đó rất là đáng buồn. Mà rất tiếc nữa là cái người lớn của mình thì không đủ can đảm để làm chứng cho sự thật. Thành ra những đứa em nhỏ đó nó không có đủ can đảm, và nó không có cái căn bản để nó phân rẽ được đâu là sự thật và đâu là cái dối trá trong cuộc sống. Cái đó là một điều vừa đáng thương và vừa đáng giận cho cái xã hội của mình ngày hôm nay, một nền văn hóa hiện đại tại Việt Nam ngày hôm nay. Vâng, xin mời bạn. Kính thưa cha và các bác, thì tiếp theo ý của các cô, các bác vừa mới chia sẻ, thì con thấy văn hóa hiện đại nó có đề cao tới chủ nghĩa cá nhân. Cho nên là con thấy về cái quan niệm về cái sự tội, người ta coi rất nhẹ. Đặc biệt là các bạn trẻ hiện tại bây giờ, trong môi trường công việc của con và cái đời sống và những mối quan hệ con biết, thì con thấy là cái sự tội, ngay cả bản thân của những người Công giáo, cái ý thức về sự tội người ta coi rất nhẹ. Người ta coi một cái sự công bằng trong công việc nó là một cái chủ nghĩa cá nhân. Người ta thỏa mãn được cái chủ nghĩa cá nhân và thỏa mãn được những cái ý thích của chính mình, và người ta cho rằng cái đó không nằm trong cái giới hạn của tội. Và cái ý thức của tội nó con thấy các bạn trẻ bây giờ coi rất nhẹ. Vâng, con xin cảm ơn. Vâng, có 2 ý kiến nữa. Xin mời anh. Cảm ơn các anh chị tham gia rất là tích cực suy nghĩ của mình. Kính thưa cha và thưa các anh chị, con nói về văn hóa hiện đại, nó là làm cho con người ta về cách minh nhiên hay mặc nhiên, tức là con người ta có được quyền phá thai. Mà về Kitô giáo thì chúng ta không chấp nhận cái vấn đề phá thai. Con nói là vấn đề sự xung đột ở chỗ đó. Vâng, xin cảm ơn. Mời bạn. Kính thưa cha và các bác, thì con xin có cái ý kiến về cái câu hỏi của cha đặt ra. Câu hỏi của cha là giữa một cái nền văn hóa hiện đại và cái Kitô giáo thì có xung đột hay không? Thì theo bản thân con nghĩ thì
giữa một cái nền văn hóa hiện đại và cái tôn giáo sẽ không có một cái sự xung đột mà giống như trong cái sách MKB là tức là sống trong một cái thế giới hiện đại, nhưng mà cái tôn giáo của chúng ta cũng không bị áp đặt để mà bị áp đặt một nền văn hóa hay là một cái sự phụng từ nào khác. Nhưng ở đây con nghĩ cũng vẫn có những cái sự khó khăn, những là thử thách cho giáo hội cũng là cho Kitô giáo, có nghĩa là sống trong một cái thế giới hiện đại thì là người Kitô hữu là gặp những cái khó khăn mà giống như mà khi hồi đến giờ là các bác đã chia sẻ, mà gọi đó là những cái xung đột. Nhưng mà theo con đó không phải là sự xung đột, nhưng mà đó là những cái thử thách cho những người Kitô hữu cũng như là cái Kitô giáo, có nghĩa là trong một cái xã hội mà rất hiện đại, khoa học phát triển thì có nhiều cái cám dỗ, nhất là một cái đời sống hưởng thụ cho con người là rất là ảnh hưởng và lôi cuốn con người theo một cái nền văn hóa đó. Tức là đó là những cái thử thách cho con người Kitô hữu. Vâng, mời anh. Con nghĩ là có lẽ sự lớn nhất, cái xung đột lớn nhất giữa hai nền văn hóa hiện đại và văn hóa của Kitô giáo, cái lớn nhất là văn hóa hiện đại á, là nó quy về con người, nó quy về bản thân con người. Tất cả những vấn đề mà xuất hiện trong xã hội, trong tự nhiên, kể cả trong tự nhiên, có khi nó vẫn quy về cho con người. Trong khi đó thì đối với nền văn minh Kitô giáo chúng ta đó là chúng ta quy về Thiên Chúa. Và chính hai cái mâu thuẫn lớn nhất này nó chi phối cả một những cái xung đột giữa hai cái nền văn hóa. Và chúng ta cũng thấy rất rõ là trong thời đại hiện nay đó, là chúng ta hành giáo trong những cái điều kiện rất là khó khăn. Không phải khó khăn là vì cấm đoán này kia các thứ đâu, nhưng mà khó khăn chính vì những cái hưởng thụ, những cái cám dỗ và những cái ngăn trở mà chính cái xã hội hiện đại này nó đặt ra trước mặt người Kitô giáo. Xin hết ạ. Xin mời. Riêng về Việt Nam á, con thấy đặc biệt giải phóng xong á, thì con đi học cái văn phạm sư phạm á, thì cô giáo sinh vật cô hỏi con người ta bởi khỉ mà ra nha, tiến hóa nha, bởi khỉ mà ra. Hỏi chị lớp trưởng chị nghĩ sao, thì lúc đó ở trong lớp con á, thì con không dám nói, tại vì nói ra sợ cô giáo đì, cô mất mặt thì cô đì mình sao. Thành ra con không dám nói, nhưng mà cuối giờ thì con cũng có nói. Thì duy vật, người ta duy vật rất nhiều. Con mới nói vậy, thưa cô, thì em cũng thấy là con người bởi khỉ hay là bởi bụi đất, không phải bụi đất gì hết, không phải nắng ra Adam nắng lên gì hết, không có phải vậy này kia. Đại khái là cô giáo bài xích á, mình thấy căng quá cho nên không dám trả lời. Lúc ra chơi thì con có nói thưa cô, theo em thì dù con người có từ bụi đất hay là từ khỉ thì cũng phải qua một cái quá trình, thí dụ như Chúa cho, thí dụ đó không, Chúa cho có linh hồn thì con người, thì cái sinh vật đó mới trở thành con người. Còn nếu cô nói, cô thấy mâu thuẫn là đưa ra cái chỗ cô giáo nói tiến hóa không ngừng, thì con người đâu có tiến lên bậc nào nữa mà chết tại đây, đâu có tiến lên cái bậc nào nữa thì đâu có không ngừng đâu mà chấm dứt mất rồi. Thành ra thấy khoa học nó cũng hơi mâu thuẫn rồi. Con thấy vậy á cha, duy vật nhiều lắm, đặc biệt là Việt Nam mình, nên về văn hóa nó rất là so với duy tâm. Lúc trước á, thì nền văn hóa Việt Nam thì còn có siêu hình học, còn ngày nay thì chỉ có triết học các Mác Lênin. Thì mình thấy Việt Nam mình là nó rất là nổi cộm cái đó. Dạ, kính thưa cha và cộng đoàn, qua cái vấn đề cha đặt đến là văn hóa hiện đại và văn hóa Kitô giáo hiện tại trong đời sống bây giờ có xung đột hay không, thì qua rất là nhiều hình ảnh rồi qua cuộc sống thực tại thì con rút ra hai điều. Thứ nhất là văn hóa hiện đại hôm nay con nhận rằng con người đã uốn nắn chân lý, còn riêng về văn hóa Kitô giáo thì chính chân lý uốn nắn con người. Con rút ra hai điều đó ở thực tại đời sống hôm nay. Con xin hết ạ. Cảm ơn các anh chị và các bạn trẻ nữa tham gia thảo luận rất là sôi nổi và xúc tích nữa. Cái nhận xét của bạn lúc nãy đó
là nếu ta nói đến xung đột ở đây theo nghĩa như là mình đọc ở trong sách Ma-ca-bê, tức là người ta áp đặt một nền phụng tự ngoại giáo lên Kitô giáo, thì ngày hôm nay không có, phải không? Cái chuyện đó các anh chị đồng ý gì? Đó. Nhưng mà thực sự cái từ xung đột thì nó còn có nghĩa rộng lắm. Đó. Nó còn có nghĩa rộng. Thì theo nghĩa rộng này thì ngày hôm nay vẫn có sự xung đột giữa văn hóa hiện đại và văn hóa Kitô giáo. Các anh chị cũng nhận định như thế. Anh có ý kiến đóng góp là anh thấy cái sự khác biệt lớn nhất á, là ở chỗ văn hóa hiện đại nó quy về con người, còn văn hóa Kitô giáo thì quy về Thiên Chúa. Tôi thì tôi đồng ý với anh có 50% thôi. Là bởi vì thế này, quả thật là anh dùng cái từ rất đúng đó, là văn hóa hiện đại nó quy về con người, lấy con người làm trung tâm. Và từ đó những lý thuyết vô thần mà xuất hiện vào thế kỷ thứ 19, 20 đó được gọi là nhân bản vô thần. Nhân danh con người mà chối từ Thiên Chúa. Cho nên quy về con người theo nghĩa đó đó. Nhưng tôi không hoàn toàn đồng ý khi nói rằng văn hóa Kitô giáo quy về Thiên Chúa. Bởi vì nếu nói rằng văn hóa Kitô giáo chỉ quy về Thiên Chúa mà thôi, thì Thiên Chúa đã đến trong cuộc đời này để làm một con người sống giữa chúng ta. Để làm cái gì? Để làm cái gì? Cho nên theo tôi tưởng á, thì sự xung đột nó nằm ở đây này. Nó nằm ở chỗ là cả hai nền văn hóa đều quy về con người. Nhưng con người như thế nào? Con người như thế nào? Kitô giáo nhìn con người được tạo dựng theo hình ảnh của Thiên Chúa, và Đức Giêsu Kitô là mẫu mực của con người mới. Nhưng văn hóa hiện đại thì nó lại không chấp nhận như vậy, mà nó chấp nhận con người theo nghĩa rất là ích kỷ và thuần túy cá nhân. Đấy, cho nên nó tạo nên một cái sự xung đột rất lớn. Tôi cũng rất tâm đắc cái nhận xét của chị. Bởi vì người ta quy về con người, cho nên người ta uốn nắn chân lý theo sở thích của mình. Đấy. Còn đang khi đó đó thì chúng ta quy về con người, nhưng mà là con người được tạo dựng theo hình ảnh của Thiên Chúa. Và vì vậy để cho chân lý của Chúa hướng dẫn và uốn nắn mình. Các anh chị đều đồng ý rằng nó có sự xung đột giữa hai nền văn hóa này, văn hóa hiện đại và văn hóa Kitô giáo. Và các anh chị đã liệt kê ra một lô các vấn đề. Ví dụ Đức Gioan Phaolô đệ nhị gọi là văn hóa sự chết, mà cụ thể nhất có một người trong lớp chúng ta nhắc đến tình trạng phá thai. Rồi một điểm nữa một người trong lớp chúng ta nhắc đến, đó là chủ nghĩa cá nhân. Không biết ai cả, chỉ biết có mình. Và những anh chị khác thì nói đến sự gian dối chẳng hạn. Chúa là sự thật, nhưng mà cuộc đời thì đầy dẫy sự gian dối, và lại đánh mất cái cảm thức về tội. Đúng như vậy. Đây là điều mà Đức Pio thứ 12 đã nói. Cái tội lớn nhất trong thời đại chúng ta không phải là tội phá thai, không phải là tội dâm dục, không phải là tội nghiện hút, chỉ kẻ gì đó, mà là đánh mất cảm thức về tội lỗi. Khi người ta đã đánh mất cảm thức về tội lỗi thì người ta phạm tội rất là thoải mái, rất là bình an, rất là bình an. Cho nên đó là điều đáng ngại nhất. Thế thì ở đây tôi chỉ xin giới thiệu với các anh chị trong chính lá thư mà Đức Giáo Hoàng gửi cho Giáo hội Trung Hoa, liên quan đến câu hỏi chúng ta đặt ra. Ngài có viết một cái câu thế này, rất nên quan tâm. Và quan tâm là bởi vì nó giống Việt Nam lắm. Áp lực đạt cho bằng được sự phát triển kinh tế xã hội mong ước và cần thiết, cũng như sự tìm kiếm hiện đại hóa. Ở Trung Quốc bây giờ là như vậy, Việt Nam bây giờ cũng là như thế, đúng không? Đó. Thế thì cái áp lực này
luôn đi kèm theo hai hiện tượng khác biệt và tương phản. Cả hai hiện tượng này đều cần phải được đánh giá với sự thận trọng tương đương và với một tinh thần tông đồ tích cực. Hai hiện tượng đó là gì? Đức Giáo Hoàng nói, một mặt đặc biệt là nơi những người trẻ, chúng ta có thể thấy một sự gia tăng mối quan tâm đến chiều kích thiêng liêng và siêu nhiên của con người, và do đó quan tâm đến tôn giáo, đặc biệt là Kitô giáo. Đó là hiện tượng thứ nhất. Hiện tượng thứ hai là một mặt khác cũng có những dấu chỉ cho thấy khuynh hướng nghiêng về chủ nghĩa vật chất và vô thần đang lan tràn từ các thành phố lớn, lan tỏa ra cả nước. Ngài nhận xét rất là sâu sắc. Có hai hiện tượng. Các anh chị để ý xem là nó có xảy ra ở Việt Nam mình. Một đằng á là quan tâm đến chiều kích siêu nhiên hay là chiều kích thiêng liêng. Có cụ thể là thế này, vấn đề khá tế nhị. Trung Hoa hay Việt Nam đều là những nước theo xã hội chủ nghĩa, đặt nền tảng trên lý thuyết của Marx, Lenin, Mao Trạch Đông. Ta gọi là cộng sản. Những tư tưởng và lý thuyết này trong suốt 50-70 năm qua đã là nền móng cho xã hội, và nó chi phối toàn bộ đời sống xã hội. Không những là giáo dục, mà ngay cả trong y tế, trong tổ chức, trong việc làm ăn là nó được chi phối bởi cái nền tảng lý thuyết. Ta gọi chung là cộng sản. Nhưng khi Trung Quốc đi trước và bây giờ đến Việt Nam đi sau, ta bắt đầu mở ra với thế giới bên ngoài, không khép cửa nữa. Và ta bắt đầu chủ trương kinh tế thị trường chứ không kinh tế tập trung nữa. Thế thì bắt đầu đời sống kinh tế phát triển. Rất nhiều biến đổi trong xã hội, các anh chị thấy không? Nhưng mà nó chả ăn nhập gì đến cái tư tưởng làm nền. Bây giờ nói trắng ra đó, chả mấy ai quan tâm đến cái tư tưởng đấy nha. Dù vẫn được dạy. Nhưng mà như vậy nó sẽ tạo ra một lỗ hổng. Một đằng thì phát triển kinh tế rất nhanh, nhưng một đằng thì về mặt tư tưởng zero. Không có cái hệ tư tưởng nào làm nền như ngày xưa nữa. Và chính trong cái tình trạng mà nó bị hỏng ở chiều sâu như vậy đó, thì nơi con người ngày nay, mà cụ thể là nơi các bạn trẻ, nó xuất hiện một mối quan tâm đến chiều kích thiêng liêng, đi tìm một cái gì làm nền cho đời sống của mình. Và khi người ta quan tâm đến chiều kích thiêng liêng, cũng có nghĩa là người ta quan tâm đến tôn giáo. Cách đây 10 năm đâu có cái hiện tượng mà ngày Tết mà các bạn trẻ ùn kéo đến chùa đâu, không có. Bây giờ thì trở thành phổ biến. Người ta quan tâm đến tôn giáo. Và ở Trung Hoa đó, hy vọng Việt Nam cũng thế, Kitô giáo thu hút. Số người trở lại những năm sau này gia tăng nhiều lắm. Cho nên trong lá thư này, Đức Giáo Hoàng có một phần nói đến cái chuyện mà làm sao phải giúp cho người ta tìm hiểu đạo, mà là tìm hiểu đến nơi đến chốn. Cho nên các anh chị đừng có thất vọng nhé. Người ta tiên báo là tôn giáo biến mất mà không có đâu. Thời đại này tôn giáo đang phát triển. Chính trong cái lỗ hổng về mặt tư tưởng này, người trẻ đi tìm tôn giáo để lấp đầy cái lỗ trống. Đó là một hiện tượng. Nhưng mà một đằng khác á, thì Đức Giáo Hoàng nói tới điều mà các anh chị vừa nói. Đó là khuynh hướng nghiêng về chủ nghĩa vật chất, duy vật và vô thần.
Có nghĩa là chủ nghĩa vật chất ở đây có nghĩa là chỉ biết đến vật chất mà thôi, ngoài ra không còn cái gì khác. Đấy. Điều này thì ta thấy khá rõ trong đời sống xã hội, trong lối sống của nhiều bạn trẻ. Chỉ có biết đến vật chất, đánh giá mọi sự dựa trên vật chất, không biết gì đến tinh thần. Và kế tiếp Đức Giáo Hoàng nói là vô thần. Thực sự nó có hai loại vô thần. Trong quá khứ khi nói vô thần là người ta nói đến những lý thuyết của những người suy nghĩ bằng lý luận để chứng minh rằng không có Thiên Chúa. Thiên Chúa không hiện hữu. Ngày hôm nay thì thường tôi nghĩ là người ta vô thần không phải theo nghĩa đó, mà là thứ vô thần được gọi là vô thần thực tiễn. Đấy, vô thần thực tiễn có nghĩa là sống như thể không có Thiên Chúa. Và theo nghĩa đó thì ngay cả chúng ta có những lúc sống như thể không có Thiên Chúa. Ngay cả chúng ta cũng có nhiều khi vô thần. Cho nên nhà thần học Caraner đã từng nói là có những Kitô hữu vô thần và có những Kitô hữu vô danh. Những Kitô hữu mang tên là Kitô hữu nhưng mà sống như thể không có Chúa. Và những Kitô hữu không mang tên là Kitô hữu nhưng thực sự họ là môn đệ của Chúa Kitô, sống rất tốt. Đấy, thế thì với sách Ma-ca-bê và với câu hỏi mà tôi đặt ra không phải là bởi vì đây là một lớp thần học, nhưng tôi đặt ra là bởi vì chúng ta cùng đọc sách thánh. Và đọc sách thánh là đọc cho ngày hôm nay, chứ không phải cho ngày hôm qua. Cho nên khi tìm lại cái bối cảnh lịch sử sách Ma-ca-bê thì lập tức một câu hỏi xuất hiện cho mình ngày nay, đó là có sự xung đột giữa văn hóa hiện đại và đức tin Kitô giáo hay không? Các anh chị đã cảm nghiệm cái điều đó, nó có sự xung đột. Tôi bổ túc thêm bằng cái suy nghĩ của Đức Giáo Hoàng, cái suy nghĩ mà chúng ta thấy rất gần với những gì mình đang trải qua trong cuộc sống, để mình quan tâm hơn cho chính mình và cho cả anh chị em mình nữa. Thế tuần tới chúng ta sẽ tiếp tục với sách Ma-ca-bê nhé. Tôi sẽ dành thời giờ để chúng ta có thể trực tiếp đi vào một vài đoạn văn trong sách Ma-ca-bê. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.